Đây, dép thì rách, quần thì thủng, mua đôi dép mới thì tiếc. Nhưng mà Diều với Sáo mà cứ ưng mắt phát là xuống tiền. Tôi cũng đến chịu với ông chơi Diều. 12 giờ trưa có gió phát là sẵn sàng xách đồ lên đường. Cứ bảo bỏ Diều ơi, bỏ làm sao được, chỉ có bỏ vào túi thôi. Trying to rewind, wind. I wish our hearts could come together.